Bộ phim Văn Miếu Quốc Tử Giám Trường Đại học 1000 năm cổ nhất Việt Nam, phim do Trần Kim Thanh sản xuất tháng 4 năm 2025. Phần 5. Trong lều trõng của Nho Sinh tại Sân Đại Bái có gì? Sân Đại Bái nằm trong khu đại thành của Văn Miếu Quốc Tử Giám. Nhìn từ cổng vào, bên trái là điện đại thành thờ Khổng Tử và các học trò, trước mặt là nhà Tả Vu, nơi triển lãm về Quốc Tử Giám. Ngôi trường tồn tại hơn 700 năm với hàng trăm khoa thi đã diễn ra tại đây. Khoảng giữa chính là Sân Đại Bái. Hiện nay, tại Sân Đại Bái, cảnh lều trõng đi thi xưa kia của các nho sinh đã được mô phỏng lại. Bên trong lều là trõng tre, phía trên trõng tre là giấy viết, bút lông, nghiên mực và đèn dầu. Trên vách lều có treo một số hình ảnh về trường thi và sự học xưa còn lưu lại. Khi xem các mô phỏng này, chúng ta hình dung được một phần việc học hành, thi cử của cha ông ta suốt nghìn năm qua. Nhiều du khách ngoại quốc tỏ ra rất thích thú với những mô phỏng này. Hai bạn nhỏ từ phương Tây xa xôi, với một máy ảnh du lịch trong tay, say mê sáng tạo bên trõng tre với giấy viết, bút lông, nghiên mực, đèn dầu. Những hình ảnh mô phỏng đạo học xưa như bút lông, nghiên mực, đèn dầu, tuy giản dị nhưng ẩn chứa sức mạnh và những thông điệp lớn lao cho muôn đời sau. Cây bút lông hiền lành, nhỏ bé và mềm mại viết nên những áng văn chương tuyệt bút, tạo nên thi ca, cây bút lông xây dựng đất nước, cây bút lông của đạo học, của nhân văn, cây bút lông của trí tuệ Việt Nam tỏa sáng. Khi có giặc ngoại xâm, bút lông hóa thành vũ khí giáng vào quân xâm lược những đòn sấm sét, mạnh hơn bất kỳ vũ khí nào. Cây bút lông viết nên hình hài đất nước, cây bút lông của sức mạnh Việt Nam. Những lều trõng tuy nhỏ bé, mộc mạc nhưng chứa đựng cả một trời trí tuệ Việt Nam tỏa sáng muôn đời. Đi qua Sân Đại Bái là nhà Tả Vu. Bên trong nhà có rất nhiều thông tin thú vị về ngôi trường đại học gần 1000 năm tuổi, cổ nhất Việt Nam. Nhiều du khách trong nước và nước ngoài rất quan tâm, đọc kỹ từng thông tin được trưng bày tại đây. Có thể, xem xong người ta sẽ hiểu phần nào về sự quật cường của con người Việt Nam, hiểu vì sao người Việt từ xưa đến nay chưa từng khuất phục trước bất kỳ kẻ mạnh nào, dù chúng có thâm độc, bạo tàn đến đâu. Năm 1962, Bộ Văn hóa, nay là Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, đã xếp hạng Văn Miếu Quốc Tử Giám là di tích quốc gia. Ngày 10 tháng 5 năm 2012, Thủ tướng Chính phủ đã quyết định xếp hạng Văn Miếu Quốc Tử Giám là di tích quốc gia đặc biệt. Văn Miếu Quốc Tử Giám ngày nay đã trở thành một điểm đến thú vị và đầy ấn tượng của thủ đô Hà Nội. Năm 1999, Khuê Văn Các được chọn làm biểu tượng của thủ đô Hà Nội. Năm 2011, 82 bia tiến sĩ trong Văn Miếu Quốc Tử Giám đã được UNESCO công nhận là di sản tư liệu thế giới và ghi vào danh mục ký ức thế giới toàn cầu. Mặc dù đã cố gắng truyền tải thông tin ở nhiều khía cạnh cùng hình ảnh đến các bạn nhưng chúng tôi vẫn chưa thể phản ánh hết tất cả những bí ẩn, thú vị và đặc biệt tại ngôi trường cổ nhất Việt Nam đã tồn tại gần 1000 năm. Hy vọng các bạn sẽ hài lòng. Những phần còn lại đang chờ các bạn tiếp tục khám phá. Hiểu hơn về Văn Miếu Quốc Tử Giám, chúng ta càng yêu hơn truyền thống hiếu học và tôn sư trọng đạo của dân tộc Việt Nam, hiểu được cội nguồn sức mạnh dân tộc, trí tuệ Việt, ẩn chứa trong những điều giản dị nhất, gần gũi nhất. Chúng ta đã xem hết 5 phần của bộ phim Văn Miếu Quốc Tử Giám, Trường Đại học 1000 năm cổ nhất Việt Nam. Cảm ơn các bạn đã xem.